Cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh nhé. Và mình là cậu Vàng Phú Yên. Tiếp tục hành trình 21 ngày xe đạp đến với Na Uy. Mình quả thật rất may mắn khi có cơ hội chiêm ngưỡng ba hiện tượng đẹp nhất của tự nhiên trong vòng chưa đầy 6 tiếng đồng hồ. Hoàng hôn lúc nửa đêm, cực quang và bình minh. Và mình vẫn luôn nhớ mãi các ngày đặc biệt ấy. Trong cuốn sách Hoàng tử bé của Anton de Saint-Exupéry có một đoạn như thế này. Có một hôm, em ngắm hoàng hôn nhận 43 lần. Bạn biết không, người ta chỉ yêu hoàng hôn khi họ cảm thấy buồn. Đêm nay, ngày 12 tháng 5 năm 2024, được dự báo là sẽ tiếp tục có cực quang. Khi mà cơn bão mặt trời mạnh nhất trong vòng 20 năm qua phóng ra một lượng lớn plasma và hạt điện tích. Chúng tương tác với khí quyển của trái đất, tạo nên hiện tượng ánh sáng vùng cực tuyệt đẹp. Vũ trụ thật rộng lớn và mình thì thật nhỏ bé. Càng nhìn vào vũ trụ càng lâu, mình lại tự hỏi, ý nghĩa của cuộc đời là gì? Chàng trai trẻ Santiago trong cuốn sách Nhà giả kim theo đuổi giấc mơ lạ về một kho tàng được cất giữ tại kim tự tháp Ai Cập. Trên hành trình tìm kiếm kho báu ấy, cậu phải trải qua biết bao nhiêu khó khăn, thử thách và cả những nguy hiểm. Ban đầu, cậu còn nghi ngờ về bản thân, đôi lúc muốn từ bỏ. Và rồi, có những người xuất hiện thật đúng lúc như để cho cậu một bài học nào đó. Trái tim non trẻ của cậu trải qua tôi luyện đã trở nên dũng cảm và kiên định hơn. Còn đối với mình, ý nghĩa của cuộc đời không phải là để tồn tại mà là tìm một lý do để sống. Khi mình hồi tưởng lại cuộc trò chuyện những ngày trước cùng với chị Oser, mình nói rằng mình là người vô thần. Và thế là mọi người không giấu đi nỗi sự ngạc nhiên, ánh mắt sáng lên thể hiện sự hiếu kỳ và lập tức hỏi lại mình, có thật không? Sao mày lại không có đạo? Và mình trả lời thành thật lại một lần nữa, mình là người vô thần. Và mình nói thêm rằng, ở Việt Nam, chúng tôi có hoạt động tín ngưỡng khá phổ biến, đó là thờ cúng ông bà tổ tiên. Và tôi nghĩ rằng vô thần cũng có thể coi là đạo. Bên cạnh đó, mình tin vào các quy luật của tự nhiên và các triết lý nhân sinh. Quan điểm của mình là khi bạn tin vào điều gì đó không có bằng chứng, đó là lý do nó được gọi là niềm tin. Sau đây, mình xin phép đọc một đoạn trong cuốn sách Hoàng tử bé. Ôi, ông hoàng bé nhỏ ơi, dần dà như vậy đó, tôi hiểu ra cuộc đời nhỏ nhoi buồn bã của em. Bao lâu nay em chỉ nhờ sự êm đềm của hoàng hôn để mà khuây khóa. Tôi biết được nét mới đó vào buổi sáng ngày thứ tư, khi em bảo tôi rất thích cảnh mặt trời lặn, ta đi xem mặt trời lặn đi. Nhưng phải đợi chứ, đợi cái gì? Đợi lúc mặt trời đó lặn. Thoạt nhiên em có vẻ kinh ngạc, và rồi em tự cười mình. Em bảo tôi cứ tưởng còn ở nhà. Thế đấy, khi ở nước Mỹ là buổi trưa thì ai cũng biết là mặt trời đang lặn ở nước Pháp. Nếu chỉ cần 1 phút là đến được nước Pháp, ta có thể xem cảnh mặt trời lặn. Không may nước Pháp ở quá xa, nhưng trên cái hành tinh bé nhỏ của em chỉ cần dịch ghế vài bước. Khi nào em thích là em nhìn thấy mặt trời lặn. Có ngày tôi nhìn mặt trời lặn 43 lần. Một chốc sau em nói thêm, ông biết đấy, khi người ta buồn, người ta thích cảnh mặt trời lặn. Thế cái ngày 43 lần mặt trời lặn ấy, có phải em buồn quá không? Nhưng ông Hoàng nhỏ bé không trả lời.
Khi tôi nhìn lại quá khứ và nghĩ về việc đã lãng phí biết bao nhiêu thời gian vô ích, đã lãng phí biết bao nhiêu thời gian vào những ảo tưởng, vào những sai lầm và sự lười biếng, vào sự thiếu hiểu biết về cách sống, cách tôi đã không coi trọng thời gian, cách tôi đã phạm tội với chính trái tim và tinh thần của mình. Trái tim tôi rỉ máu. Cuộc sống là một món quà, cuộc sống là hạnh phúc, mỗi phút giây có thể là một thời đại hạnh phúc. Nếu tuổi trẻ tôi biết. Bây giờ, thay đổi cuộc sống của mình, tôi đang được tái sinh thành một hình dạng mới. Anh trai, tôi thề với anh rằng tôi sẽ không mất đi hy vọng và sẽ giữ gìn tinh thần và trái tim của mình trong sạch. Tôi sẽ được tái sinh thành một điều tốt đẹp hơn. Đó là toàn bộ hy vọng của tôi. Trích lời văn của Fyodor Dostoevsky. Ông là tác giả của những cuốn sách nổi tiếng như Tội ác và hình phạt, Anh em nhà Karamazov. Ông là một nhà văn thiên tài, là một nhà triết gia vĩ đại của thế kỷ 19. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình này, và đó là những dòng suy nghĩ của mình trong chuyến đi tại thời điểm này. Mời các bạn ghé thăm trang web cậu hoàng phú yên.com để đọc những bài viết nhé.